Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với video bài học ngày hôm nay. Thì ngày hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn một cái chủ đề rất là thú vị và rất là hữu ích cho những ai mà đang làm việc nhiều với các cái biểu đồ hình ảnh, và cái cấu trúc dữ liệu của chúng ta nó tương đối là nhiều thông tin và khá là phức tạp. Thì cái ứng dụng này là một cái ứng dụng tương đối mới, được phát triển khoảng vài năm gần đây thôi, của một cái bên thứ ba. Và chắc có lẽ là họ thấu hiểu được cái nỗi khổ của những người mà làm việc chuyên sâu với dữ liệu. Cho nên là họ mới tạo ra những cái biểu đồ nó đầy đủ này, đơn giản này, và hữu ích, giúp cho những cái người làm việc với dữ liệu có thể tiết kiệm được thời gian. Thì cái ứng dụng này được gọi là ứng dụng Calculator Visual. Thì nhìn sơ qua trên màn hình thì các bạn có thể thấy đây chính là tập hợp các cái loại biểu đồ, gọi là biểu đồ thống kê học. Mình có thể gọi là như vậy, bởi vì là các bạn có thể biết là trước khi mà chúng ta đi tới những cái bước kiểm định dữ liệu sâu hơn thì đa số chúng ta thường thể hiện các cái dữ liệu bằng các cái biểu đồ trước, bởi vì thông qua biểu đồ thì gần như là chúng ta có thể nắm được những cái ý nghĩa của cái dữ liệu của chúng ta. Đôi khi là chúng ta phát hiện ra những cái điểm bất thường và dị biệt chỉ thông qua các cái biểu đồ. Thì đó là về vấn đề là ý nghĩa thống kê. Còn về vấn đề mà công việc hàng ngày của chúng ta thì các bạn có thể thấy là một cái biểu đồ thì thể hiện cái thông tin và truyền tải thông tin nó vừa nhanh, vừa đầy đủ và không bị sai sót. Thì đó cũng là lý do tại sao mà các cái công cụ như Power BI ra đời và phục vụ cho người dùng. Thì nói qua như vậy thì bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết. Cũng muốn giới thiệu sơ qua với các bạn thì mình cũng có một cái blog gọi là học một chút thôi, và mình lấy tên là Trần Đức học một chút. Thì trong cái blog này thì hiện tại mình đưa các cái nội dung liên quan tới chủ đề ở trên YouTube mà mình đã chia sẻ, để giúp cho những cái bạn nào mà không không muốn mất nhiều thời gian coi video thì chúng ta có thể là coi ở trên trên cái blog này thì giải thích cũng khá là chi tiết và đầy đủ hơn. Ví dụ như là cái nội dung hôm nay chính là cái nội dung về cái Visual Calculator của Power BI. Đó, thì mình có giải thích sơ qua và cũng có các cái bước để hướng dẫn các bạn có thể làm. Thì sơ qua vậy thôi. Ý mình muốn nói là các bạn có thể tìm thêm cái thông tin và nội dung học bài thông qua cái blog này. Mình sẽ đưa nhiều những cái nội dung về Excel, chủ yếu là những nội dung quan trọng thôi, giúp các bạn ứng dụng ngay vào công việc, chứ mình không có đi vào từng cái nội dung nhỏ lẻ và nó không có kết nối trong công việc. Thì quay trở lại với cái chức năng Calculator này thì đây chính là cái kết quả mà mình muốn hướng dẫn các bạn ngày hôm nay. Đó là vẽ một cái biểu đồ bubble của population của các nước OECD vào năm 2018. Thì đầu tiên các bạn sẽ phải làm quen qua cái website này. Cái website gọi là chính chủ của cái nhà phát hành ra cái Visual Calculator. Thì họ có đặt cái tên website là calculator.com. Rồi các bạn vô đây các bạn sẽ tải về đầu tiên cho mình là cái data để các bạn thực hành. Thứ hai nữa là cái template. Thì cái ý nghĩa của template này là gì và tại sao chúng ta lại tải, thì khi nào tới cái phần thực hành đó mình sẽ nhấn mạnh để cho các bạn hình dung. Còn trước mắt thì các bạn hiểu là các bạn download hết các cái data các bạn thực hành về. Thứ hai nữa là các bạn load cái template về, các bạn lưu lại trong máy tính của chúng ta. Ở trên blog thì mình cũng có gọi là sao ta, viết lại cái trang web calculator.com template để cho các bạn tìm lại cái nội dung một cách dễ dàng hơn, trường hợp mà các bạn không bắt kịp khi mà các bạn coi video. Thì sau đó sau khi mà các bạn tải về thì bắt đầu chúng ta thực hành thôi. Đầu tiên các bạn sẽ phải gọi cái Calculator Visual này về trước, bởi vì cái Visual này nó không có sẵn mà chúng ta phải tải về. Thì muốn tải về thì chắc các bạn sẽ phải vô More Visual, rồi các bạn vô cái phần
from app source. Cái from app source này là một cái cổng thông tin rất là hữu ích. Các bạn có thể hình dung nó là cái nơi mà lưu trữ rất nhiều các cái template về Power BI, những cái biểu đồ, những cái đồ thị được Microsoft phát triển sau này, hoặc là được các cái bên phát triển thứ ba họ gọi là đóng góp, họ tạo ra. Cái vấn đề thương mại thì mình chưa có tìm hiểu kỹ, là bởi vì hiện tại thì đa phần các cái template ở đây các cái visual ở đây thì gần như là miễn phí, và mình cũng sử dụng các cái loại miễn phí thôi, chứ không nhất thiết phải chọn các cái loại phải trả phí. Thì hiện tại cái Carticulator này nó vẫn đang là miễn phí, thì các bạn vô cái khu vực search đây này, các bạn gõ Carticulator rồi, Carticulator ở đây rồi, cái biểu tượng đây nó như cái cầu thang xanh và đỏ bắt chéo với nhau, còn cầu thang này lên đâu thì không biết. Rồi ok, xong các bạn tải về thôi, các bạn tích vào thì các bạn chọn là Get It Now. Thì hiện tại thì nó pricing vẫn là free nha các bạn. Rồi cái version này là 1.1. Rồi ok, thì đi sơ qua thôi. Các bạn thấy là rating thì chưa có, nhưng mà 5 sao thì có một người đánh 5 sao rồi. Có thể là cái chức năng này nó khá là mới, cho nên là cái người dùng chưa biết nhiều. Và đó là lý do tại sao mà mình làm cái video này để hướng dẫn các bạn. Rồi sau khi mà các bạn get it now thì nó sẽ tải về cho các bạn sẵn ở đây. Tại vì mình tải về rồi thì cho nên là nó sẽ hỏi bạn là cái visual này đã already exist, là nó đã tồn tại rồi, thì mình có muốn tiếp tục copy nó hay không. Thôi mình cancel đi các bạn, bởi vì mình tải về rồi, tải về nữa mất công. Rồi sau khi mà các bạn đã có được cái visual Carticulator này rồi thì các bạn sẽ, rồi mình xóa cái này đi ha, xóa đi làm lại cho nó dễ. Rồi cái máy nó cũng đơ quá rồi các bạn. Cái này bây giờ muốn xóa mà nó, rồi ok, bắt đầu là một cái giao diện trống để cho các bạn dễ hình dung. Sau đó các bạn click chọn cái visual này, nó sẽ hiển thị lên cái cửa sổ visual quen thuộc. Ở đây thì các bạn sẽ thấy cái giao diện của cái visual này nó hơi khác các cái visual khác một chút xíu, bởi vì nó chưa phải là cái giao diện chính để các bạn thao tác, mà các bạn sẽ phải thông qua một cái bước nữa. Thì cái bước này đó là các bạn chọn vào cái dấu 3 chấm ở bên góc tay phải là More Option đó. Các bạn click vào, các bạn chọn Edit. Rồi thì khi mà edit thì bắt đầu nó mới đến một cái giao diện là giúp cho các bạn lựa chọn cái biểu đồ, hoặc là các bạn gọi là create chart. Tuy nhiên ở đây thì các bạn chưa chọn được là bởi vì sao? Bởi vì các bạn chưa chọn dữ liệu vào. Bây giờ các bạn bắt đầu click chọn dữ liệu, click country, click geographic và click population. Mình ở đây mình lưu ý với các bạn một cái điểm rất là quan trọng. Khi mà các bạn click chọn thì có thể các cái giá trị như geographic và population nó tự động nó nhảy vào các cái khu vực khác nhau. Ví dụ như là geographic nó nhảy vào link và population nó nhảy vào tooltips. Ở đây thì với cái kiểu mà tự động dữ liệu này thì nó sẽ không hoạt động như các bạn. Các bạn sẽ phải đưa nó về cái khu vực là data. Cái lý do tại sao thì xíu nữa mình sẽ giải thích để các bạn hiểu kỹ hơn. Tới đây thì các bạn sẽ có hai cách. Một là các bạn create chart luôn. Thứ hai là các bạn sử dụng cái template mà cái nhà phát triển Carticulator này họ xây dựng sẵn. Trước tiên thì mình chọn cho các bạn cái cách là xây dựng sẵn, đó là import template. Rồi khi các bạn click chọn này vào thì cái template mà chúng ta đã tải về nó sẽ xuất hiện, và cái đuôi của template này là đuôi tmplt. Rồi tới đây thì mình nhắc lại cho bạn nào hay quên, đó là cái template này. Các cái template này mình tải về từ cái trang chủ carticulator.com template.html. Các
các bạn tải về đây, ví dụ như là data này, template đây này, đó, tải về. Mình tải rồi cho nên mình không tải nữa, mình quay lại luôn. Rồi bây giờ mình sẽ lựa chọn cái kiểu biểu đồ này là bubble chart, open nha các bạn. Rồi bắt đầu nó sẽ hiển thị ra một cái cửa sổ là map your data, và các bạn quan sát cái khu vực ở dưới đây dataset này. Đầu tiên là cái country này, kiểu dữ liệu là string này, là nó đúng rồi nhé, kiểu dữ liệu về chuỗi ký tự ấy. Population thì nó sẽ phải là kiểu về dữ liệu number, và geographic như Europe hay Asia thì nó cũng phải theo kiểu dữ liệu là string. Thì tới đây các bạn thấy ổn rồi thì các bạn sẽ save mapping. Ok. Tuy nhiên ở đây mình có một cái lưu ý cho cái việc mà chúng ta chọn dữ liệu vào khu vực nào. Bây giờ mình giả sử cái population của mình chọn sai chỗ là nó ở link chẳng hạn, thì các bạn sẽ thấy là cái population này nó sẽ báo là data not compatible, có nghĩa là cái data này thì nó không có chứa data, và vì không có chứa data cho nên là mình không thể hoạt động tiếp theo được, mình không thể work được đó, cho nên là dữ liệu không hoạt động đó. Cho nên bắt buộc các bạn sẽ phải đưa cái population này vào cái ô data đó. Mình lưu ý như các bạn, cái khúc này nó rất là quan trọng, thì các bạn lưu ý ở đây, bởi vì có thể các bạn thực hành thì các bạn không thấy nó xuất hiện cái save mapping, thì các bạn không hiểu tại sao lại không làm được, là lý do là data chúng ta đưa vào không đúng vị trí. Ok, sau đó thì các bạn save mapping. Rồi thì sau khi mà save mapping thì sẽ xuất hiện ra cái cửa sổ của cái visual này. Ở đây thì các bạn sẽ thấy khá nhiều các cái chức năng chỉnh này, link, guide này, plot này, scaffold, mark gì đó, rồi các cái trường hoặc là glip ph này. Cái này thì mình sẽ có một cái video riêng để giải thích từng ý nghĩa của từng cái chức năng này, để cho các bạn đỡ bị rối. Còn trước mắt thì hôm nay thì mình cố gắng là thực hiện là hướng dẫn các bạn đơn giản trước, đó, làm sao mà vẽ được cái bubble chart. Rồi sau khi mà các bạn thấy các bạn vẽ đúng rồi thì các bạn xây lại. Rồi sau đó thì các bạn back to report ở đây. Đó, thì sau khi mà back to report thì trên cái giao diện của Power BI quen thuộc nó xuất hiện ra cái biểu đồ mà chúng ta mong muốn. Đó. Đó, nó rất là dễ thương. Rồi còn giả sử mà chúng ta ở dữ liệu này mà có thêm cái dữ liệu về các cái năm khác nhau chẳng hạn, thì chúng ta chỉ chèn cái slicer đây và chúng ta xem được cái population theo từng năm hoặc là theo từng chu kỳ nó khác nhau như nào, nó biến động ra làm sao. Ok, tới đây thì coi như là mình hoàn thành cái video hướng dẫn cách các bạn vẽ cái biểu đồ bubble chart. Thì ở các cái video tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ các cái biểu đồ khác như là scatter, hay là những cái biểu đồ rất là thông dụng và hữu ích như là lollipop hoặc là dumbbell chart. Còn những cái biểu đồ mà nó phức tạp hơn, ví dụ như là core diagram chẳng hạn, và cái ứng dụng của nó như thế nào mình cũng sẽ làm cái video giải thích chi tiết. Hiện tại là cái chức năng là core diagram này là một cái chức năng, một cái loại biểu đồ mà nó ứng dụng trong cái lĩnh vực digital marketing rất là nhiều, với những cái kết nối dữ liệu rất là nhỏ, thì họ sẽ sử dụng cái biểu đồ core diagram này, và thông qua cái core diagram thì chúng ta thấy được là cái dữ liệu nào nó có ảnh hưởng tới cái dữ liệu nào đó. Thì thông qua cái core diagram thì chúng ta sẽ thấy được cái điều đó. Đó, thì dưới đây thì có thêm các cái loại biểu đồ cũng khá là phổ biến như diverging bar chart chẳng hạn. Ok, thì đó là toàn bộ nội dung mình chia sẻ ngày hôm nay. Rất mong là các bạn sẽ thấy nội dung nó hữu ích và phục vụ tốt cho công việc của các bạn. Và nếu mà các bạn thấy hay thì các bạn cứ like hoặc là subscribe, thì các cái video mới khi mình upload lên thì nó sẽ tự động thông báo cho các bạn. Chân thành cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Xin chúc các bạn làm việc thành công và hiệu quả. Xin chào tất cả các bạn.